Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, trong video này chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một trong những điều kỳ thú của nước Nga, đó chính là tắm dưới băng tuyết. Dưới cái lạnh tê tái âm 5 độ C, người dân Nga vẫn mình trần xối nước lạnh lên người hoặc lăn lê trên tuyết lạnh. Đối với họ, đây là cách rèn luyện sức khỏe. Không chỉ ở Nga mà hiện nay ở các nước châu Âu, việc tắm khỏa thân trên băng phổ biến đến độ nó trở thành một hoạt động thường niên cho những ai thích thử thách bản thân trong làn nước lạnh buốt. Những vùng đất băng giá như Phần Lan, Nga, Na Uy, Nhật v.v. là địa điểm tuyệt vời nhất cho những ai thích tắm tiên trong làn nước lạnh giá vào mùa đông. Tắm trong băng đã đủ gây choáng, nhiều người còn thách thức thời tiết hơn khi khỏa thân ngâm mình trong băng tuyết. Trên thế giới có không ít những địa điểm được yêu thích cho trào lưu này. Bơi trong băng tuyết mùa đông, lăn mình trên tuyết hoặc nhảy vào một lỗ nhỏ được khoan trong nước đóng băng là hoạt động yêu thích vào mùa đông của người Nga. Không chỉ khỏa thân trên những dòng sông băng, người dân ở miền đất này còn sáng tạo lên nhiều hình thức mới mẻ khác như bơi cùng cá heo trên dòng nước đóng băng hay ngâm mình trong hồ băng nhỏ được cắt khoang từ những tảng băng lớn. Thời tiết giá lạnh ở nước Nga trong nhiều tháng liền khiến cho giao thông đình trệ, đi lại và sinh hoạt khó khăn, nhưng lại là thời điểm yêu thích của những ai muốn thử sức mình trong thời tiết cắt da cắt thịt. Vào thời điểm này, khi mà đa số đều trốn trong nhà thì không ít người lột sạch và đắm mình trong những hồ băng lạnh tê tái, những nơi nằm bên trong vòng tròn Bắc Cực, nơi thậm chí mặt trời còn trốn hẳn trong 3 tháng từ tháng 12 cho đến tháng 2. Không chỉ có người lớn tắm mà trẻ em cũng hưởng ứng nhiệt tình. Các bạn thân mến, có nên cho con tắm nước lạnh hay không? Đây là câu hỏi mà các bà mẹ Việt Nam luôn trăn trở và lo lắng khi cho con tắm vào mùa lạnh. Mời các bạn hãy xem các bà mẹ Nga đã cho con tắm lạnh như thế nào để có thể có chút an tâm khi cho trẻ làm quen với cái lạnh. Tuy nhiên các bạn cũng lưu ý rằng làm quen cho trẻ tập với cái lạnh rất tốt, nhưng ở Việt Nam cần có phòng kín tránh gió lùa, và sau khi tắm lạnh xong cần cho trẻ vào phòng ấm và kín gió để cho trẻ thích nghi lại với nhiệt độ. Cho con tắm nước lạnh giữa mùa đông tưởng hại nhưng lại tốt không tưởng. Việc cho con tắm nước lạnh giữa mùa đông là việc rất bình thường ở những xứ lạnh như ở Nga, Nhật Bản, Bắc Âu v.v. Giữa trời tuyết lạnh, trẻ em xối nhanh thùng nước lên người. Việc này thoạt trông có vẻ tra tấn nhưng kỳ thực có nhiều tác động tốt đến sức khỏe của trẻ. Vào mùa đông rét mướt, người Việt Nam có thói quen ủ ấm con tối đa. Việc tắm cho con mùa đông không đơn giản, phải chuẩn bị nước nóng, khăn ủ ấm v.v. Nếu trông thấy cảnh các bà mẹ Nga, Nhật cho con tắm trần chạy chơi dưới tuyết, thậm chí tắm nước lạnh giữa trời tuyết, hẳn chúng ta cho rằng họ đang tra tấn con. Nhưng kỳ thực, tắm nước lạnh mang lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe của trẻ em. Tắm nước lạnh tập cho trẻ sự chịu đựng. Tại thành phố Irkutsk của Siberia, Nga, lễ hội Epiphany chính thống Nga tổ chức vào ngày 19 tháng 1 hàng năm. Trong lễ hội, nghi thức tắm trẻ em giữa trời tuyết lạnh là một phần không thể thiếu. Nghi thức này ngoài ý nghĩa tôn giáo còn mang nhiều lợi ích sức khỏe cho trẻ em. Giáo viên mầm non, đồng thời là huấn luyện viên bơi lội, Oksana Kabotko chia sẻ, trẻ em nên tắm bằng nước lạnh thường xuyên kể cả khi nhiệt độ xuống thấp. Dĩ nhiên là trẻ có thể bị mắc một số bệnh trong mùa đông, nhưng trẻ sẽ hồi phục lại chỉ sau một vài ngày nghỉ ở nhà, trong khi những trẻ khác thì có thể phải cần đến 1-2 tuần mới khỏe lại. Nhà trường và phụ huynh tại đây khuyến khích con em mình tắm nước lạnh trong tuyết. Họ tin rằng điều này giúp tăng cường hệ thống miễn dịch cho đứa trẻ. Tuy nhiên, việc này cần có sự đồng ý của bố mẹ bằng văn bản rõ ràng. Cơ thể của trẻ cần được chuẩn bị trước khi xối nước lạnh. Trẻ được chơi trong tuyết, chỉ mặc áo bơi hoặc ở trần. Khi nhiệt độ cơ thể đã ổn định với nhiệt độ bên ngoài, trẻ mới tắm lạnh. Việc này giúp cơ thể trẻ tránh sốc nhiệt độ. Tại Nhật Bản, trẻ em được huấn luyện chịu rét trong mùa đông từ khi học mẫu giáo. Các bé thường được tham gia ngày hội chạy bộ, rèn luyện sức khỏe bền bỉ vào mùa đông. Các em cởi trần hoặc mặc quần sóc, chạy nhảy trên tuyết lạnh. Việc chạy nhảy giữa trời tuyết làm thân mình bé đỏ ửng lên, toàn thân toát mồ hôi, có bé còn kêu nóng. Cách rèn luyện sức khỏe này của người Nhật hoàn toàn đi ngược lại với quan niệm của phương Đông, thường coi trọng giữ ấm đôi chân vì sợ phổi nhiễm lạnh. Người Nhật cho rằng trẻ con nên mặc ít một chút, rèn luyện giữa tuyết lạnh để có thể thích nghi tốt và ít bệnh vào mùa đông hơn. Khi gửi con đi đến trường, cha mẹ người Nhật quan niệm không bao bọc con, cho con trải nghiệm sự khắc nghiệt. Ban đầu, trẻ có thể mắc bệnh nhưng sau đó sức đề kháng tốt, cường tráng khỏe mạnh hơn. Tắm nước lạnh có tốt không? Tắm trong nước đá để trị bệnh lần đầu tiên được mô tả trong thực hành y tế vào năm 1886 với linh mục người Bavaria Sebastian Knepf, thường xuyên bị nhiễm trùng đường hô hấp, nhưng bằng cách làm thủy liệu Pháp và lao mình xuống dòng sông lạnh giá, ông đã khỏi bệnh. Knepf kết luận rằng đi chân trần trên đá ướt, băng tuyết và ngâm mình trong nước lạnh là những phương pháp điều trị hiệu quả nhiều loại bệnh. Kể từ đó, tắm trong băng tuyết bắt đầu xuất hiện. Điều thú vị là bơi mùa đông đã được biết đến ở Nga từ rất lâu. Trước khi có nghiên cứu của Knepf, người theo đuổi phương pháp này là Hoàng đế Peter Đại Đế và nhà thơ Alexander Pushkin. Lao xuống hố băng là một nghi lễ truyền thống được thực hiện trong lễ rửa tội của Chúa theo đạo Thiên Chúa. Bằng cách lặn xuống nước băng giá, các tín đồ đã được tẩy sạch tội lỗi của họ.
Ở nước Nga, bơi mùa đông rất phổ biến vào thời kỳ Xô Viết và hiện nay ở nước Nga hiện đại, phương pháp rèn luyện sức khỏe đang trở nên phổ biến trở lại. Các bác sĩ nhi khoa dĩ nhiên không đồng tình việc tắm nước lạnh cho trẻ em, sự thay đổi nhiệt độ cơ thể đột ngột, gây cảm lạnh, mất ý thức và tim ngừng đập vì sốc nhiệt. Các nhà khoa học tại Đại học Ian cho rằng hệ thống miễn dịch của chúng ta thường không khỏe mạnh khi ở nhiệt độ môi trường thấp hơn nhiệt độ của cơ thể. Các rhinovirus, nguyên nhân gây ra ho và cảm lạnh, trở nên lợi hại khi không khí lạnh đi qua mũi bằng cách chúng sẽ sinh sôi nảy nở lên một cách nhanh chóng. Điều này giải thích lý do tại sao chúng ta thường có xu hướng bị bệnh trong những tháng mùa đông. Tuy nhiên, việc tập cho quen với nhiệt độ thấp giúp cơ thể trẻ thích nghi tốt, tăng cường sức đề kháng cho cơ thể. Không chỉ làm tăng sức chịu đựng căng thẳng, việc này còn hỗ trợ hệ thống miễn dịch, giúp cho tim khỏe hơn, tóc, da, khớp, cơ bắp đều dẻo dai, mạnh mẽ và thậm chí tâm trạng cũng vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Các nghiên cứu, thử nghiệm khác đều cho thấy trẻ được tắm nước lạnh, khả năng miễn dịch cũng như khả năng hồi phục là đáng kinh ngạc. Thời gian hồi phục giảm 1/2 so với các trẻ khác. Những cha mẹ tại Nga, Nhật Bản thì thấy rõ ràng tác dụng của việc tắm nước lạnh giữa trời rét. Nó giúp giảm hen suyễn, giảm 40% bệnh đường hô hấp. Họ nhận thấy chức năng bộ nhớ của trẻ tốt hơn, con vui vẻ và năng động hơn. Một số lưu ý khi tắm dưới băng tuyết. Nếu bạn đến nước Nga mà muốn trải nghiệm tắm dưới băng tuyết thì cần phải lưu ý một số vấn đề như sau. Không phải ai cũng biết tắm dưới băng tuyết một cách đúng đắn mà không ảnh hưởng đến sức khỏe. Cơ thể cần phải có một khoảng thời gian nhất định để dần thích nghi. Ngay cả những người khỏe mạnh cũng cần phải tuân theo những quy tắc nhất định. Trước khi vào hố băng, bạn cần cởi quần áo dần dần. Đầu tiên là cởi áo ngoài, sau đó là giày, sau đó cởi quần áo dài đến thắt lưng. Và chỉ sau vài phút là có thể xuống nước. Hai lòng bàn chân có các điểm hoạt tính sinh học, có tác dụng hạ nhiệt khi đi trên tuyết và báo hiệu toàn bộ cơ thể chuẩn bị làm mát. Bạn có thể ngâm mình trực tiếp trong nước đá nhưng không quá 1 đến 2 phút. Việc ngâm mình trong nước lạnh khiến cho cơ thể căng thẳng. Trong thời gian ngắn, một khối lượng hoạt chất sinh học chống stress sẽ được giải phóng vào máu. Một phức hợp các hormone gây phản ứng hạ thân nhiệt nhanh chóng, kèm theo tăng khả năng miễn dịch. Các chất chống căng thẳng, chẳng hạn như endorphin hay còn gọi là hormone hạnh phúc, gây ra phản ứng vui mừng. Do đó, khi rời khỏi hố băng, mọi người sẽ cảm thấy mạnh mẽ và có tâm trạng tốt. Nhưng việc giải phóng các chất này không thể kéo dài. Do đó, ở trong nước lạnh lâu hơn có thể dẫn đến hạ thân nhiệt và làm trầm trọng thêm các bệnh. Sau khi ra khỏi hố, bạn cần phải ngay lập tức lấy khăn lau người, mặc quần áo nhanh chóng, đội mũ, quàng khăn và uống trà nóng hoặc ngồi trong phòng ấm. Trước khi bơi trong nước đá lạnh mà không có kinh nghiệm luyện tập và không chăm chỉ đặc biệt, bạn cần phải đo huyết áp vì có thể gây ra biến chứng với một số người. Những nguy hiểm chính khi bơi trong nước lạnh: đau tim do co thắt mạch, co giật, viêm phổi nhanh chóng phát triển. Chống chỉ định tắm đối với những người mắc bệnh tim mạch, bệnh phế quản phổi, bệnh phụ khoa, tiểu đường, cao huyết áp, động kinh và có xu hướng co giật, với các quá trình viêm ở thận, bệnh tuyến giáp, bệnh truyền nhiễm và tất cả những người đang say rượu tuyệt đối không được tắm theo cách này. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.